6 bịch khăn giấy treo tường mà chỉ có 139 cành đã vậy còn free ship nữa. Khăn giấy á thì dai, mềm và mịn, lau mặt không có sợ bị vụn giấy hay là bụi giấy vơi ra. Khăn giấy treo tường rất là to nha, một gói như thế này sẽ có 1.300 tờ. Ra 139 cành mà mấy bà xài hơn nửa năm cũng chưa hết nữa. Rất là tiết kiệm cho gia đình của mình nha. Khăn giấy sử dụng từ bột gỗ tự nhiên, thân thiện với môi trường nè. Ở đây còn có móc treo để cho mấy bà có thể treo lên tường nữa nha. Giấy rút ra thì thoải mái, không có bị kẹt giấy. Khăn giấy rờ vô là ta nói nó mịn lắm mấy bà. Vừa mịn vừa dai nè. Mỗi một tờ như vậy á thì nó sẽ có 4 lớp ha. Giấy treo tường á vừa hợp vệ sinh vừa tiện lợi. Mình treo trong phòng khách, phòng ngủ, toilet, phòng bếp. Có bọc giấy ở ngoài cho nên là hợp vệ sinh, không có bị bụi bẩn bám vào. Mình xài tới đâu á thì mình rút tới đó. An toàn vệ sinh tiện lợi mà tiết kiệm cho cả gia đình của mình nha. Tranh thủ mua lẹ nha mấy bà.